Chào các độc giả One Piece. Sau 3 ngày ngóng chờ về danh tính, anh thanh niên may mắn đã thay trang phục cho Nami. Cuối cùng tại chapter 1129, chúng ta đã được tác giả giải ngứa bằng màn show up của thanh niên Road, kẻ với khuôn mặt có phần gợi đòn và là một thành viên của băng hải tặc cự nhân. Sau một tuần chờ đợi kể từ màn hé lộ bất ngờ trên, chapter 1130 hứa hẹn nhiều điều thú vị mới, khi nhiều khả năng băng mũ rơm nói riêng và độc giả chúng ta nói chung sẽ được chiêm ngưỡng Elbaf, vùng đất của những chiến binh siêu to khổng lồ. Để không làm mất đi sự háo hức mà mọi người đang có, chúng ta hãy đến với những thông tin chapter mới mà One Piece Discovery có được cho đến hiện tại nhé. Chapter 1130 được đặt với tựa đề có phần hắc ám, đó là Hoàng tử bị nguyền rủa. Với cái tên này, Loki nhiều khả năng sẽ đóng vai trò rất lớn, nếu không muốn nói là vedette tại arc này. Vì cái tên này dẫn đến rất nhiều diễn biến có thể xảy ra xung quanh nó, rằng ai là kẻ đã nguyền rủa Loki. Hắn ta hẳn rất mạnh và bí ẩn. Kèm với đó là lý do Loki bị nguyền rủa, và liệu đi kèm với lời nguyền, Loki có nhận được thứ sức mạnh tà ác nào hay không? Sương chúng ta cũng có, không dưới một thắc mắc phải không nào? Bây giờ, trước khi tới với nội dung truyện, hãy cùng review qua phần trang bìa về diễn biến mới trong công cuộc đi bụi của Yamato nhé. Trang bìa tiết lộ có kẻ đánh cắp thanh kiếm của Yasui trong khi Yamato và Tama đang ngủ. Nghĩ mãi mà chưa ra được tên trộm này là ai các bạn. Có vẻ như hắn cũng có hứng thú với kiếm pháp, khả năng cao là cũng có chút năng lực quánh lộn. Không biết là chịu được mấy truy của Yamato nhỉ? Về diễn biến chính của chapter, sau vài chapter không được lên hình, các thành viên còn lại không bị mất tích, được cho thấy là đang hướng đến Elbaf. Có vẻ như họ nhận ra các thành viên mất tích toàn là quái vật, nên không có quá nhiều lo lắng nhỉ. Tiếp đó là về thông tin việc, những tờ báo lá cải của Morgan đã được phát hành. Hắn chém gió về việc Luffy đã ám sát Vegapunk và hủy diệt Egghead với sự giúp đỡ của các chiến binh khổng lồ. Vậy là những cố gắng của Vivi đã không được đền đáp. Với những tội danh to bự này, khả năng cả băng được tăng mức tiền thưởng cao là không bàn cãi. Bằng chứng là đến Broly và Dory, những người chỉ đến phụ băng mũ rơm tẩu thoát, đều có mức truy nã mới. Và mức treo thưởng có phần gây sốc họ nhận được, đó là 1.800.000.000 berry cho mỗi người. Một con số quá bất ngờ phải không nào? Nó thậm chí còn cao hơn cả mức truy nã của bộ ba quái vật băng mũ rơm là Zoro, Sanji và Jinbei. Điều đó cho thấy những nhân vật này khả năng cao vẫn sẽ nắm giữ những vai trò quan trọng trong những diễn biến tiếp theo của bộ truyện. Và mình đoán sau arc này, họ cũng được nâng cấp sức mạnh để tham gia vào trận chiến cuối cùng. Màn kết của bộ truyện mà thiếu đi những chiến binh to bự này thì còn gì hay phải không nào? Ngoài thông tin tiền thưởng của hai chiến binh kỳ cựu, dường như băng mũ rơm không được cập nhật tiền thưởng trong chapter này. Họ mức truy nã mới của họ quá các bạn ơi. Tiếp sau đó, sau bao ngày chờ đợi, tác giả cuối cùng đã cho chúng ta chiêm ngưỡng Loki, thanh niên đã crush hụt tiểu thư xinh đẹp Lola. Và có vẻ vị hoàng tử này không phải là một người tốt, khi hắn được tiết lộ là đã giết cha mình để cướp lấy trái ác quỷ huyền thoại. Lại thêm một Doffy phiên bản to bự rồi các bạn. Với thông tin như vậy, khả năng vị hoàng tử lập dị này đứng về phe đối địch là khá cao. Và hiện tại, người đầu tiên được diện kiến Loki chính là Luffy. Khi như thường lệ, cậu lại bật mode không não và bị lạc khỏi nhóm. Luffy chạm mặt Loki khi hắn đang bị xích vào một cái cây. Không rõ Loki có đang diễn không nhỉ? Rõ ràng là hắn là một hoàng tử, hơn nữa còn là kẻ giết cha mình để lấy trái ác quỷ. Một kẻ có vẻ là tàn ác như vậy, lẽ ra phải đang ngồi oai nghi trên ngai vàng để trị vì vương quốc, chứ sao lại bị xích như cún thế này? Hay có kẻ nào đó còn kinh khủng hơn đang đóng chiếm vương quốc này? Và lẽ tất nhiên là kẻ đó sẽ đày đọa những người thuộc hoàng tộc như Loki. Có quá nhiều thắc mắc phải không nào? Mình mới có thêm một cập nhật mới từ Radon, đó là Loki trông cũng khá ngầu. Hắn khiến chúng ta liên tưởng đến Kaido, chứ không phải nhìn cù lần như những lần tác giả vẽ dạng bóng đen của hắn trong các chapter hồi tưởng trước đây. Và chúng ta sẽ được thấy rõ nhân dạng của vị hoàng tử này, như mình đã nói ban đầu. Sau những hình ảnh của Loki, trong 2 trang đôi cuối cùng, tác giả cho chúng ta chiêm ngưỡng toàn cảnh về Elbaf với lâu đài và làng mạc. Có một lưu ý ở đây, đó là cách viết tên vương quốc sẽ là Elbaf, chứ không phải Elbaf như chúng ta thường hay dùng trước đây nhé. Và không bất ngờ khi tại Elbaf có một cái cây khổng lồ, dĩ nhiên đó là Yggdrasil hay còn gọi là cây thế giới. Hình dáng của cái cây cũng khá lạ và hùng vĩ, khi ở giữa cây Yggdrasil có một tầng và phần giữa này nâng đỡ các lâu đài và làng mạc trên nó. Nghe là hiểu cái cây này nó phải to cỡ nào rồi phải không các bạn? Không biết có bạn nào liên tưởng tới cây đước khổng lồ ở đảo Người Cá giống mình không? Khi cái cây này cũng được biết là có rễ nằm ở đảo Người Cá và ngọn của nó là ở Sao Bao Đi. Nhiều khi hai loại cây này có bà con họ hàng gì đó cũng không chừng. Cùng chờ những hé lộ mới về loại cây này từ Oda nhé. Và cuối cùng là thông tin buồn như con chuồn chuồn là tác giả sẽ nghỉ 2 tuần để improve lại nét vẽ của mình. Và như vậy là chúng ta có 2 tuần dài đăng đẳng để ngồi đoán giả đoán non về những diễn biến tiếp theo, cũng như có thời gian ngồi soi con nhà bà kỹ những tình tiết hiện tại có được. Mình sẽ sớm hoàn thành video phân tích khi có được những thông tin đầy đủ của chapter để gửi đến các bạn. Hy vọng các bạn đón xem nhé!
Cảm ơn các bạn. See ya. Đừng quên bấm ngay nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go!